Sau đây là kết quả xổ số Bình Định thứ 5 ngày 5 tháng 9 năm 2024. Giải 8 trị giá 100.000 đồng, các vé tận cùng mang số 0, 5. Giải 7 trị giá 200.000 đồng, các vé tận cùng mang số 0, 3, 1. Giải 6 trị giá 400.000 đồng, các vé tận cùng mang số 6295, 0370, 5495. Giải 5 trị giá 1 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 7995. Giải 4 trị giá 3 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 83563, 47268, 39487, 75966, 90454, 97945, 80008. Giải 3 trị giá 10 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 98401, 16607. Giải nhì trị giá 15 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 28494. Giải nhất trị giá 30 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 94133. Giải đặc biệt trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 157145. Xin nhắc lại, giải đặc biệt trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 157145.